nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn bào ảnh, như lộ diệt như điện, ưng tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký tập 47. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Trong tự tánh, trong tâm thanh tịnh, không có những danh từ này, không có những thuật ngữ này. Vì thế, tướng danh tự cũng không được chấp trước. Nói với bạn tâm thanh tịnh, nếu bạn chấp trước có cái tâm thanh tịnh thì tâm của bạn không thanh tịnh rồi. Tại sao vậy? Ở trong tâm thanh tịnh còn có một cái tâm thanh tịnh ở trong đó. Bạn nói có hỏng hay không? Thế liền không thanh tịnh rồi. Nói với bạn chân như bổn tánh, và bạn chấp trước rồi. Trong chân như bổn tánh của bạn còn có một cái chân như bổn tánh. Cái này gọi là trên đầu lại thêm đầu, là sai rồi. Cho nên cái này là cái điểm khó của học kinh Phật. Chúng ta cần dùng danh tướng, không thể lìa khỏi danh tướng. Phải từ trong danh tướng thể hội nghĩa chân thật của nó, thực tướng của nó. Vậy là đúng rồi. Danh tướng tuyệt đối không được chấp trước. Tất cả chư Phật đều từ kinh này mà vào, là chỉ điểm học Phật phải từ kinh này nhập môn. Đây là vừa rồi mới nói. Chúng ta đã không thể đem nó làm chủ tu, thì nhất định cũng phải đem nó làm môn chọn tu quan trọng. Bởi vì nó có thể giúp chúng ta nhập môn. Nhập môn gì vậy? Nhập môn thành Phật. Bạn dựa vào cái này có thể thành Phật. Niệm Phật giảng sanh, sanh về thế giới Tây Phương Tịnh Độ là thành Phật rồi. Giảng sanh là thành Phật. Cái này là một chút cũng không giả. Bộ kinh này quả thật sự là có thể giúp chúng ta giảng sanh. Vì sao vậy? Tịnh tông là trí tuệ tuyệt đỉnh, cũng có thể nói là bát nhã ba la mật cao độ nhất. Không có trí tuệ sao có thể sanh tịnh độ được? Bồ Tát Văn Thù, Bồ Tát Phổ Hiền là bậc đại trí tuệ. Các ngài biết được cái pháp môn này hay, biết được cái pháp môn này thành tựu nhanh. Các ngài tuyển chọn pháp môn này. Có lẽ bạn sẽ hỏi, tôi nhìn thấy rất nhiều người không có trí tuệ, họ cũng lựa chọn cái pháp môn này, sao bạn nói họ có trí tuệ được? Nói thật ra, trí tuệ của bạn nói cùng trí tuệ mà trong Phật Pháp nói tiêu chuẩn khác nhau. Bạn cho rằng người thế gian rất thông minh, phản ứng rất nhanh, nghĩ rằng mọi thứ rất nhạy bén, cái đó gọi là trí tuệ. Phật không thừa nhận. Phật nói cái đó gọi là thế trí biện thông. Cái đó không phải trí tuệ, là thông minh. Thông minh cùng trí tuệ mà trong Phật Pháp nói là hai việc hoàn toàn khác nhau. Trí tuệ là phán đoán, phán đoán vô cùng chính xác,
một chút cũng không có sai lầm. Họ nghe nói pháp môn niệm Phật có thể giảng sanh thấy A Di Đà Phật, có thể được thọ vô lượng, họ lập tức liền chọn lấy. Đây là sự phán đoán của trí tuệ. Người thế gian, người thông minh nghe những lời nói này xong, đây là thần thoại, họ không tin. Họ đâu có trí tuệ, họ không có trí tuệ. Cho nên đây là sự phán đoán của trí tuệ, sự lựa chọn của trí tuệ. Cùng với thông minh thế gian là hai việc hoàn toàn khác nhau. Trí tuệ chân thật từ đâu mà có vậy? Từ trong giới định tuệ mà có. Thế Tôn đã nói ở phần trước kinh này, Phật diệt độ sau 500 năm, có người trì giới tu phước, đều là người đương cơ của Kinh Kim Cang. Cái này chúng ta đã giới thiệu ở phần trước rồi. Trì giới là giữ nề nếp, tuân thủ pháp. Tu phước, tin nhân quả. Đoạn ác tu thiện. Loại người này đều là vô lượng kiếp ở trong cửa Phật trồng thiện căn. Vào lúc này, thiện căn của họ phát hiện. Tu phước còn có ý nghĩa sâu hơn nữa. Chúng tôi giảng ý cạn, các vị dễ hiểu. Đoạn ác tu thiện, mọi người dễ hiểu. Ý nghĩa sâu là gì vậy? Tâm thanh tịnh. Tâm thanh tịnh là phước đức chân thật. Không phải nói phước báo là phước đức. Phước đức bao gồm phước báo. Phước báo không bao gồm phước đức. Tâm địa thanh tịnh không những trí tuệ tăng trưởng. Cái này phần trước báo cáo qua với các vị rồi. Thân tâm khỏe mạnh, không có bệnh tật, không bị già yếu. Cái phước báo này có tiền cũng không mua được. Có tiền không có công dụng. Có tiền không thể mua được tuổi trẻ. Có tiền không thể mua được sức khỏe. Bạn mới biết ở trong định, với định tuệ, ở trong cái định này là phước đức chân thật. Cho nên là do giới sanh định, do định khai tuệ. Tam học đều ở trong đời sống thường ngày. Phần trước phải nhớ kỹ. Ngay cả mặc áo ăn cơm cũng là tam học giới định tuệ. Cho nên bạn thật sự biết rồi, đạo lý hiểu rồi, rõ ràng rồi, phương pháp biết rồi. Chúng ta ở trong một ngày đi đứng nằm ngồi, ở mọi lúc, ở mọi nơi, bất luận làm công việc gì cũng là giới định tuệ viên mãn. Nếu như bạn không hội thì cái ngày tháng này thực sự là vô nghĩa rồi. Biết rồi nhất định là không vô nghĩa. Bạn hiểu được Bát Nhã Ba La Mật
Xem tiếp đoạn kinh văn này dưới đây. Tu Bồ Đề, sở dĩ Phật Pháp, giả tức phi Phật Pháp. Cách nói này của Thế Tôn chính là cùng hội về tánh. Mỗi khi nói một sự việc nào, cuối cùng đều hội quy về tự tánh. Cho nên cái kinh này mới là đại pháp vô thượng viên mãn. Pháp A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. Phía trước nói tất cả chư Phật và Pháp A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề của chư Phật. Nếu từ kinh này mà ra, là trên danh tướng nói Phật và Pháp, là nói từ trên tướng có chư Phật. Chúng ta nói viên giáo, từ Bồ Tát Sơ Trụ đến Bồ Tát Đẳng Giác. Đây là chư Phật mà trong Kinh Kim Cang nói. Cho đến 41 vị Pháp thân đại sĩ này, chánh đẳng chánh giác mà họ chứng đắc. Cái này là Pháp Bồ Đề vô thượng, là nói từ trên danh tướng. Danh là danh từ. Có cái danh từ này, tướng là có cái tướng trạng này. Danh cùng tướng đều không phải thể tánh, đều là từ trong tự tánh biến hiện ra. Tướng là y tha khởi tánh, danh là biến kế sở chấp tánh, là tông pháp tướng nói. Chân như bổn tánh là viên thành thật tánh. Ba loại tính chất này là rất rõ ràng, là rất minh bạch. Cho nên biến kế sở chấp tánh, y tha khởi tánh không phải viên thành thật, tức là không dựa vào tánh nói Phật và Pháp. Trong tánh không có Phật cũng không có Pháp. Trên tướng có. Trên tướng có Phật, có Pháp. Bởi vì có Phật, có Pháp thì đương nhiên cũng sẽ có danh tự rồi. Có danh tự của Phật, có danh tự của Pháp. Đây là đoạn kinh văn cuối cùng ở trong đoạn lớn này. Chúng ta có thể ở chỗ này đem nó làm một cái tổng kết. Vừa mở đầu phần chánh tông, cư sĩ Giang Dị Nông dựa vào Kinh Kim Cang Tân Nhãn Sớ thời Tiền Thanh, Pháp Sư Đạt Thiên chú Tân Nhãn Sớ dựa vào cái chú giải này. Cái đặc sắc của chú giải này là đem phần chánh tông của Kinh Kim Cang chia thành 4 đoạn lớn: tín, giải, hành, chứng.
ông vô cùng tán thưởng. Kinh Kim Cang từ xưa đến nay chú giải có đến hơn mấy trăm nhà, không có cách chia này. Phần lớn đều là chia thành 3 phần. Chỉ có Tân Nhãn Sớ quả thật đúng là xứng đáng được gọi là tân nhãn. Tân nghĩa là mới, nhãn nghĩa là con mắt, là con mắt mới, là mới nhìn ra. Nếu như chúng ta đem toàn kinh xem lại tỉ mỉ một chút, quả thật ở trong ý nghĩa kinh văn thực sự là có 4 phần: tín, giải, hành, chứng. Cách ông chia không sai, giống như cái cách thức chia Kinh Hoa Nghiêm của Đại sư Thanh Lương vậy. Kinh văn giảng đến chỗ này là phần thứ 4 của 4 phần này. Phần thứ nhất là nói tính. Đích thị vô trụ dĩ sanh tính. Quả thật đúng là chỉ ra tông chỉ tu hành của bổn kinh là vô trụ. Ưng vô sở trụ, nhi sanh kỳ tâm là vô trụ. Vậy chúng ta mọi thứ đều không được chấp trước. Chúng ta phải từ chỗ này xây dựng tín tâm. Đây là ý mà đoạn kinh văn lớn này nói. Đoạn lớn này thế nào? Chúng ta cái này phần trước có đánh số. Đoạn này là thứ 40, kết quy lìa tướng. Thứ 40 hoàn toàn là căn cứ vào phân khoa ở trong giảng nghĩa Kinh Kim Cang của cư sĩ Giang Dị Nông. Như thế, cách như vậy, khi chúng ta xem sẽ vô cùng thuận tiện. Quyển thứ 2 là từ đoạn kinh văn thứ 9 đến đoạn thứ 40. Tổng cộng có 31 đoạn kinh văn nhỏ. Cái này là một đoạn lớn. Ở trong cái đoạn lớn này là chia thành 3 đoạn trung. Đoạn trung thứ nhất là từ đoạn kinh văn thứ 9 đến đoạn thứ 23. Thế Tôn gợi ý ra cho chúng ta rõ ràng, cũng chính là trả lời rõ ràng với tôn giả Tu Bồ Đề 2 vấn đề. Cái mà tôn giả hỏi là người phát tâm Bồ Đề cần phải trụ tâm như thế nào? Hàng phục tâm như thế nào? Thế Tôn ở chỗ này trả lời với chúng ta. Ngài trả lời trước tiên trả lời hàng phục. Phật nói cho chúng ta biết cần phải phát cái tâm lìa tướng. Bạn cần phải phát cái tâm này, lìa tất cả tướng. Lìa tướng phần trước chúng ta đã học rất nhiều. Không phải không cần tướng, không phải đem tướng tiêu diệt đi hết, không phải vậy. Lìa là từ nơi đâu mà lìa? Cũng không phải tránh thật xa tướng. Thế cái cách này làm của bạn đã hoàn toàn sai rồi. Ở trong tâm không nên chấp trước. Tướng không có cản trở, ở trong tâm không được chấp trước. Hay nói cách khác, chúng ta ở mọi lúc, ở mọi nơi gìn giữ tâm địa của mình thanh tịnh, không nhiễm mảy bụi. Là giống như lời Lục Tổ Thiền Tông nói,
xưa nay không một vật, chỗ nào dính bụi nhơ. Làm được cái này là được rồi. Cho nên ngũ tổ giảng Kinh Kim Cang với lục tổ giảng đến ưng vô sở trụ, Ngài liền bỗng nhiên đại ngộ rồi. Tại sao vậy? Cái tâm đó của Ngài vốn dĩ trong sạch, Ngài vốn dĩ không một vật. Cùng với Kinh Kim Cang giảng là hoàn toàn tương đồng. Chỉ nói có mấy câu là trúng ngay vào tim rồi. Thế sau đó là không cần phải nói rồi. Đạo lý là ở chỗ này. Ở trong tâm chúng ta ngày nay là cũng giống như thùng rác vậy. Những thứ rác rưởi vụn vặt quá nhiều rồi. Vọng tưởng phân biệt chấp trước, lo nghĩ bận tâm vô lượng vô biên. Cái sự việc này là rất phiền phức. Phật vì chúng ta lìa là lìa những thứ này, đem những thứ vọng tưởng chấp trước, lo buồn, bận tâm đó ở trong tâm, đem nó lìa hết. Chúng ta đạo lý hiểu rõ rồi, biết rằng cần phải làm như vậy. Thế thì bắt tay làm từ đâu vậy? Phật ở trên kinh dạy chúng ta hành bố thí. Bố thí chính là xả. Cái việc này giống như trị bệnh vậy. Trong người chúng ta có rất nhiều bệnh, không chỉ một loại bệnh. Một loại bệnh là dễ trị, quá nhiều bệnh thì khó trị rồi. Khó trị nhưng không trị không được, không trị là chết mất rồi. Thế thì cần phải trị như thế nào vậy? Loại thường thức này mọi người đều biết. Trước tiên, trị bệnh nào nghiêm trọng nhất? Loại bệnh nào có uy hiếp, có nguy hiểm đối với mạng sống của chúng ta thì trị nó trước. Những bệnh nhỏ khác từ từ trị sau. Chúng ta học Phật đoạn phiền não cũng lại là như thế. Phiền não của chúng ta quy nạp lại không ngoài tham sân si mạng. Cái phiền não đó còn có một cái nữa là hoài nghi. Hoài nghi đối với thánh giáo. Tham sân si mạng nghi. Không ngoài mấy loại lớn này. Nếu như chúng ta mấy loại bệnh này tất cả đều có, thấy đều có, loại nào nặng? Nếu như chúng ta tâm tham nặng thì đoạn tham trước. Tâm sân hận nặng thì đoạn sân hận trước. Chọn bệnh nào nặng thì trị trước. Ở trong tham rất nhiều. Tham tài, tham danh, tham sắc, thậm chí là tham Phật Pháp. Trong tham cũng rất nhiều. Cái thói xấu nào nghiêm trọng nhất thì trị nó trước. Xem tiền tài quá nặng rồi. Ở trong tất cả mọi pháp, xem quan trọng hàng đầu, bạn liền bắt tay làm từ đây. Bạn hãy xả tài. Dùng loại phương pháp này để đối trị. Hành ư bố thí chủ yếu là vì chúng ta phương pháp đối trị phiền não, phương pháp hồi phục tâm thanh tịnh của tự tánh. Đây chính là hàng phục. Phật nói hàng phục. Trên thực tế thì sao? Đem cái trụ kia cũng liền bao hàm ngay ở trong đó. Bởi vì hai sự việc hàng phục và trụ trên thực tế là một sự việc. Bạn hàng phục rồi thì tự nhiên bạn sẽ hiểu được trụ là gì. Trụ là vô trụ. Không trụ vào tướng, đó gọi là chánh trụ. Các vị thử nghĩ xem, bạn không trụ vào tướng thì trụ ở đâu? Không trụ vào tướng chính là tánh, chính là con đường khéo léo tài tình của minh tâm kiến tánh. Tánh không cần đi tìm. Lìa tướng chính là tánh.
Rời bỏ vọng chính là chân. Như vậy, ở trên kinh nói rất tỉ mỉ, vừa rất thấu triệt, vừa nói rất có ý vị. Chúng ta ở trong chú giải của Đại Đức xưa, cư sĩ Giang Dị Nông đem nó chỉnh lý, quy nạp, phân loại. Chúng ta có được rất nhiều gợi ý, có được rất nhiều lợi ích. Đoạn trung thứ hai nói sanh tính. Như thế cái kinh văn này cũng vô cùng rõ ràng. Tôn giả tu Bồ Đề nghe thấy lời dạy của Phật, lìa tướng, bố thí, không trụ hai bên có không. Đây chính là chánh trụ, đây chính là hàng phục. Ngài hiểu rõ rồi. Chỉ sợ đại chúng chúng ta nghe Phật thuyết pháp không thể tiếp nhận, không thể tin, cho nên liền đưa ra vấn đề thỉnh giáo Thế Tôn. Có người nào nghe thấy pháp Phật nói rồi có thể sanh thực tính không? Cái tính đó của Ngài đều quan trọng, là thật tin. Câu trả lời của Phật rất hay, bảo Ngài không được phép nói như vậy. Không được phép nói như vậy. Hay nói cách khác, bạn không được có cách nghĩ như vậy. Cũng chính là nói bạn không được xem thường đại chúng. Ở trong đại chúng, Thế Tôn nói rồi, sau khi Như Lai diệt độ, sau 500 năm, sau khi Như Lai diệt độ sau 500 năm, đây là phần trước đã giảng rồi, chính là cái 500 năm thứ 5. Hay nói cách khác, chính là chỉ chúng ta hiện nay, cái thời kỳ mạt Pháp này. Phật nói, có người trì giới tu phước, họ đối với Pháp Phật có thể sanh thực tính. Ở cái thời đại này, cách Phật sau 2.500 năm, vẫn có người có thể thật sự tin. Huống hồ những đại chúng đang có mặt ở thời đó. Thế Tôn hoàn toàn không những chỉ đại chúng tham dự pháp hội lúc đương thời, muốn nói ra sau 500 năm thứ 5. Cái ý của lời nói này rất sâu. Nếu Phật không nói như vậy, chúng ta ngày nay xem Kinh Kim Cang, nghĩ là Phật nói cho người thời đó, cho người chánh pháp, không phải nói cho chúng ta. Tín tâm của chúng ta đã không còn. Ngài đã nói một câu, sau 500 năm vẫn trì giới tu phước, vẫn có thể sanh thực tính. Đây chính là nói đối với chúng ta. Chúng ta nghe thấy lời này, tín tâm sinh khởi rồi. Ta có tư cách, ta rất thật thà, ta rất giữ quy củ, ta cũng chịu tu thiện, cũng chịu đoạn ác. Đó chính là tiêu chuẩn mà Thế Tôn nói. Quả thật như thế. Nhất là ở hiện nay, cái thời đại này, chúng ta thử xem, trên cái thế giới này có rất nhiều quốc gia khu vực tuân thủ pháp luật
ngày càng ít đi rồi. Mọi người đều không muốn tuân thủ pháp luật, đều không muốn giữ quy củ, cho rằng loài người thật thà giữ quy củ đó là người vô dụng. Người thật sự là tinh nhanh, năng nổ, họ không giữ quy củ. Người đó gọi là người thông minh. Con người rất thật thà là người ngu si. Họ xem chúng ta là người ngu si. Vẫn tin nhân quả báo ứng. Nhân quả báo ứng là lạc hậu rồi. Hiện nay là thời đại gì? Đã là thời đại đi vào không gian rồi. Bạn còn đi giảng đoạn ác tu thiện. Họ ngay cả nghe cũng không muốn nghe. Chúng ta nghe xong còn sanh tâm hoan hỷ, nghe rồi còn rất vui mừng, còn chăm chỉ làm. Phật nói đây chính là người đương cơ của Kinh Kim Cang. Thế Tôn không những nói với chúng ta như vậy, mà còn nói ra cái phước đức này là bất khả tư nghị. Đây là ở trong đoạn thứ hai. Cách nói này sau khi chúng ta nghe xong, đây là lời trong kinh nói, trồng các thiện căn, vô lượng phước đức. Phàm phu chưa có chứng quả, chưa có khai ngộ, cái họ xem trọng nhất chính là phước đức. Nếu như chúng ta dựa vào kinh này tu hành, không đạt được phước đức, thì sự hứng thú của cái tu hành đó sẽ không có. Cho nên Thế Tôn nói nhiều một tí về phước đức, khiến chúng ta đối với kinh điển này có thể phát sinh tâm hoan hỷ. Vì kinh điển này thật sự đã tăng thêm công năng nhiếp thọ nhân tâm. Dựa vào cái phương pháp này tu hành, được vô lượng phước đức. Người không muốn khai ngộ, người không muốn chứng quả, người không muốn liễu sanh tử, nghe nói có phước đức có thể được, họ cũng đến rồi. Họ đến thật sự có thể đạt được. Cái của họ có được vượt ngoài sức tưởng tượng của họ. Hơn nữa, cái họ được là phước đức chân thật. Sau đó đem nó quy kết về trung đạo. Đây là nói tức phi thì danh. Đây là câu chúng ta ở chỗ này lần đầu tiên xem thấy. Phía sau những câu như vậy là rất nhiều. Kết quy trung đạo. Phật cùng tôn giả Tu Bồ Đề ở trong một hỏi một đáp, lời hỏi lời đáp đều hàm chứa vô lượng nghĩa. Từng câu từng chữ chúng ta đều phải thể hội thật kỹ. Mới có thể phát minh. Phát là phát hiện, minh là hiểu rõ. Nghĩa kinh sâu rộng vô hạn. Chúng ta ngày nay từ khi sơ phát tâm mãi đến thành Phật, cái ý nghĩa đó bất tận. Cho nên mọi người đọc tụng thọ trì
Đọc tụng là việc thứ nhất. Đọc tụng phải dùng tâm chân thành, tâm thanh tịnh, tâm cung kính mà đọc. Đọc một lần có chỗ ngộ của một lần, đọc 2 lần có chỗ ngộ của 2 lần. Thế là dần dần sẽ được ngộ thôi. Chỗ ngộ là bất tận, ngộ không hết, mới biết được chỗ tuyệt diệu của kinh này. Đều là lời chân thật. Cư sĩ Văn Vị Nông đã dùng thời gian 40 năm ở trên Kinh Kim Cang. Cái mà ông ngộ ra cũng là một giọt nước trong biển lớn mà thôi. Một giọt này, thật sự với người bình thường mà nói, suốt đời thọ dụng đều không hết. Cuối cùng chúng ta đoạn này chính là nội dung mà 2 ngày nay đã nói, là sự so sánh thù thắng của công đức. Từ đoạn thứ 36 của Kinh Văn đến đoạn thứ 40, đến chỗ này, đây là so sánh sự thù thắng của công đức. Phật trước tiên nêu ra cho chúng ta một thí dụ. Nếu như có người, thực ra người này chính là Đại Phạm Thiên Dương, đem bố thí 7 báo đầy bằng tam thiên đại thiên thế giới. Tam thiên đại thiên thế giới, Ngài còn nói đầy, không phải một bộ phận, là bố thí 7 báo bằng tam thiên đại thiên thế giới viên mãn. Cái đó từ trên tướng mà nói, phước báo đó thật sự bất khả tư nghị. Thế nhưng không sánh bằng một người khác thọ trì kinh này. Thậm chí là 4 câu kệ, không có nói là thọ trì hết kinh, chỉ 4 câu kệ trong Kinh Kim Cang. Vì người diễn thuyết thì phước đức của người này hơn hẳn cái người bố thí 7 báo bằng tam thiên đại thiên thế giới kia. Lời này nói ra chúng ta có thể tin được không? Nếu như không nói rõ tỉ mỉ mà bảo người ta tin thì thật sự là rất khó khăn. Nói rõ rồi, mọi người nghe hiểu liền tin ngay. Vì sao vậy? Bố thí 7 báo bằng đại thiên thế giới, đó là tướng phước đức. Tướng không phải chân thật. Không những không phải chân thật, tướng vẫn là cái có hạn lượng, có phạm vi. Trong kinh nói đại thiên thế giới chính là lục đạo luân hồi. Lục đạo chính là tam giới. Tam giới chính là một cái đại thiên thế giới. Hay nói cách khác là chưa thể vượt qua lục đạo luân hồi. Phước báo nhiều đi nữa, chẳng qua ở trên trời hưởng phước trời mà thôi. Phước trời hưởng hết rồi, vẫn bị đọa lạc như xưa. Cho nên nó không phải cứu cánh. Một người có thể thọ trì 4 câu kệ của Kinh Kim Cang, vì người diễn thuyết thì cái họ tu là tánh phước đức. Ở trong đây 2 chữ mấu chốt là thọ trì. Bạn thật sự hiểu được thọ trì là gì thì bạn tự nhiên liền tin ngay. Chúng ta ngày nay đọc xong kinh văn này rất khó tiếp nhận, rất khó tin.
chính là không hiểu được. Sao gọi là thọ trì? Thông thường, bình thường cho rằng tôi mỗi ngày thọ trì Kinh Kim Cang. Thọ trì như thế nào vậy? Mỗi ngày buổi sáng niệm một bộ, buổi tối niệm một bộ, vậy gọi là thọ trì Kinh Kim Cang rồi. Cho đọc tụng là thọ trì, vậy là hoàn toàn hiểu sai đi. Phần trước đã giảng rồi, ý nghĩa của thọ sâu hơn giải. Thọ là hoàn toàn tiếp nhận, làm theo. Phật ở trên kinh dạy chúng ta làm như thế nào thì ta làm như thế ấy. Đó mới gọi là thọ. Bạn chưa có làm được thì cái đó không gọi là thọ. Trì là gìn giữ mà không để mất. Ta làm mỗi ngày, làm mỗi năm, làm không có gián đoạn. Cái này gọi là trì. Trì là duy trì liên tục. Không phải làm một vài ngày thì không làm được. Không phải cái ý này. Duy trì liên tục, làm không ngừng. Dựa vào phương pháp của Kinh Kim Cang mà làm. Đây mới gọi là thọ trì. Đại Phạm Thiên Dương không thể sánh với họ. Thọ trì là tự lợi. Vì người diễn thuyết là lợi tha. Tự lợi lợi tha, đây chính là hạnh Bồ Tát. Đây là Bồ Tát đích thực. Cho nên Thiên Dương không thể sánh với họ. Như vậy đây là điều mà Phật ở trên đoạn sau cùng này khai thị cho chúng ta. Đến cái đoạn nhỏ thứ 40 này là tổng kết rồi. Quay về lìa tướng. Như thế, đây là chúng ta đem cái đại ý phía trước này nói rõ sơ lược một chút. Bởi vì chỗ này trở lên đúng là chỉ ra vô trụ để sanh tính. Đây là nội dung mà vừa rồi chúng ta báo cáo. Nói rõ thật đơn giản một chút, chính là cái kinh văn đoạn lớn thứ nhất này. Mở đầu liền khiến quảng độ chúng sanh thành Phật. Thế Tôn ở kinh văn này vừa mở đầu là dạy chúng ta như vậy. Chúng ta hồi tưởng một chút. Phật nói tất cả mọi loài chúng sanh từ câu này chúng ta nhìn thấy tâm lượng mà Phật nói. Tất cả mọi loài chúng sanh. Phần sau nói thai noãn thấp hóa, đó là chúng ta không cần nhắc nữa. Cái phạm vi này thật sự là tận hư không, khắp pháp giới. Không phải nói một khu vực, không phải nói một quốc gia, một địa cầu, một cái đại thiên thế giới. Không phải vậy. Bạn thấy cái tâm lượng đó bao lớn. Đây là điều kiện mà chúng ta học Phật trước tiên cần phải có. Tâm lượng nhỏ không thể thành Phật. Sự khác biệt giữa Phật cùng chúng sanh ở chỗ nào vậy? Chính là họ tâm lượng lớn. Chúng ta không thể thành Phật là do tâm lượng nhỏ. Họ là tâm bao thái hư, lượng chu sa giới, cho nên họ mới có thể thành Phật. Chúng ta ngày nay cái tâm lượng này
từng ly từng tí đều muốn tính toán, muốn phân biệt, muốn chấp trước. Thế thì làm sao được? Cho nên vừa mở đầu, Thế Tôn đã dạy chúng ta đem tâm lượng mở rộng. Chúng ta phải vì tất cả các loài chúng sanh. Chủng loại chúng sanh là vô lượng vô biên. Tất cả chúng sanh này không chỉ nói là chúng sanh hữu tình. Ngày phần trước không có nói tất cả chúng sanh hữu tình. Ngài không có nói như vậy. Không có thêm vào hữu tình thì tất cả chúng sanh hữu tình vô tình đều bao gồm ở trong đó. Cái này phải biết. Chúng ta ngày nay hữu tình là động vật. Chúng sanh vô tình có thực vật, khoáng vật. Có thể thấy nó thảy đều bao gồm ở trong đó. Hay nói cách khác, đây là phạm vi sinh hoạt của chúng ta. Chúng ta ở trong cái phạm vi này trải qua đời sống như thế nào? Học Phật chẳng qua là học cái này. Cái này là rất hiện thực, tuyệt đối không tiêu cực. Học Phật chính là chúng ta học sống đời sống như thế nào ở trong cái môi trường lớn này. Sống đời sống như thế nào để được hạnh phúc, vui vẻ, mỹ mãn. Cái này là Phật Pháp. Phật Pháp Đại Thừa. Vì là muốn bạn phát tâm, đều khiến diệt độ vào vô dư niết bàn. Câu này chính là mở đầu liền khiến quảng độ chúng sanh thành Phật. Là khai thị ta người cần không trụ các tướng ngã nhân. Ở trong Kinh Luận Đại Thừa, chúng ta đọc thấy rất nhiều lời dạy cần phải phá tướng ngã, đoạn chấp ngã, mới có thể chứng quả tiểu thừa. Lìa khỏi tam giới lục đạo, được xem là đã có thành tựu rồi. Tiến thêm một bước, tướng pháp cũng lìa, chấp pháp cũng phá. Vậy mới có thể minh tâm kiến tánh, chứng đại quả. Đại quả chính là quả gì? Đại thừa. Cũng chính là chư Phật mà phần trước bản kinh đã nói. Chứng quả của chư Phật. Cho nên phải biết cần phải không trụ ngã nhân đẳng tướng. Chữ đẳng này chính là tướng nhân, tướng ngã, tướng chúng sanh, tướng thọ giả. Bốn tướng này đã bao gồm tất cả tướng. Tất cả mọi tướng quy nạp lại không ngoài bốn tướng này. Bốn cái loại lớn này. Bốn cái loại lớn này chính là nói tất cả tướng đều không trụ. Không trụ chính là đều không chấp trước. Tâm của chúng ta mới sạch sẽ, mới thanh tịnh. Tại vì sao phải không trụ vậy? Ở trong bản tâm của chúng ta giống gì không có. Đạo lý là ở chỗ này.
vốn dĩ là không có. Bạn muốn kéo nó vào, vậy là sai lầm. Tâm vốn dĩ là thanh tịnh. Vì vậy bạn trụ là sai rồi. Chấp trước là sai rồi. Không những chấp trước là sai, mà phân biệt cũng sai. Tại vì sao không cần phải phân biệt vậy? Phàm cái gì có hình tướng đều là hư vọng. Nó không phải là thật. Bạn phân biệt nó làm gì chứ? Phật giảng kinh thuyết pháp cho chúng ta. Phật ở trong kinh điển, Phật có phân biệt. Không những Phật có phân biệt, Phật cũng có chấp trước. Vừa mở đầu ta khiến tất cả chúng sanh nhập vô dư niết bàn. Phật chẳng phải có ngã chấp trước rồi sao? Phật cũng có tướng ngã, cũng có tướng chúng sanh. Các vị nên biết, đây là sự thể hiện của Phật. Phật phân biệt chấp trước là thuận theo phân biệt của chúng ta mà phân biệt, thuận theo sự chấp trước của chúng sanh mà chấp trước. Phật thật sự không có phân biệt, không có chấp trước. Nếu như Ngài có phân biệt, có chấp trước, thì có khác gì với phàm phu chúng ta đâu. Đó chính là người phàm rồi. Nếu như nói Ngài trụ ở trong cảnh giới của mình, tất cả đều không phân biệt, không chấp trước, chúng ta cầm cái này lên hỏi Phật, đây là cái gì? Phật một câu cũng không nói, thế chẳng phải biến thành người gỗ rồi sao? Bạn cầm cái này đưa Ngài xem, Phật nói đây là khăn mặt, là mọi người các bạn nói khăn mặt, tôi cũng thuận theo các bạn nói khăn mặt. Là bạn nói chứ không phải tôi nói. Là cái ý này nhất định phải hiểu. Nếu như chúng ta học được cái bản lĩnh này, bình thường chúng ta cũng có chấp trước. Là bạn phân biệt, kệ bạn, tôi không phân biệt. Bạn chấp trước, kệ bạn, tôi không chấp trước. Thế là đúng rồi. Đó chính là bạn thọ trì Kim Cang Bát Nhã Ba La Mật chân thật. Đây gọi là thọ trì. Bạn trong khi tiếp xúc cùng đại chúng vẫn thật sự chấp trước có ta, thật sự chấp trước có người, thế thì bạn chưa có thọ trì Kinh Kim Cang. Đọc tụng cũng có công dụng. Thật sự phải học cái chỗ này của Phật Bồ Tát mới được. Đó mới gọi là thọ trì. Cho nên phước đức mới lớn như vậy. Chỉ cần bạn vẫn còn phân biệt chấp trước, thì phước báo của bạn nhỏ hơn quá nhiều so với Đại Phạm Thiên Dương rồi. Thế thì thật sự là quá đáng thương. Bạn thật sự mọi thứ không chấp trước, thế thì phước báo của Đại Phạm Thiên Dương là nhỏ hơn quá nhiều so với bạn rồi. Họ không thể sánh với bạn. Mấu chốt là ở chỗ này, là xem bạn có biết chuyển hay không, có thể chuyển lại được không, có thật sự tin được hay không, cho đó là thật. Câu nói này thật sự là quan trọng. Phật đâu thể nào lừa người. Cho nên Phật phân biệt là tùy theo chúng sanh, tùy chúng sanh tâm ứng sở tri lượng. Không những là Thích Ca Mâu Ni Phật không có phân biệt. Kinh Kim Cang nói chư Phật, người địa vị thấp nhất là Bồ Tát sơ trụ viên giáo, phá một phẩm vô minh, chứng một phần pháp thân. Là giống như Phật vậy, không có chấp trước, cũng không có phân biệt nữa rồi. Tâm hoàn toàn là thanh tịnh. Chúng sanh đến hỏi, thuận theo phân biệt của bạn mà phân biệt, thuận theo chấp trước của bạn mà chấp trước. Nói như vậy bạn mới hiểu được, mới có thể giúp bạn phá mê khai ngộ. Như vậy cái này chính là đại từ đại bi mà trên kinh nói. Lại nói thật không có chúng sanh được diệt độ, là cần không trụ tướng pháp vậy.
nói phải độ tất cả chúng sanh vào vô dư niết bàn, lại nói thật không có chúng sanh nào được diệt độ. Lời nói này mỗi câu đều là chân thật. Nói độ chúng sanh là nói từ trên tướng, nói không độ chúng sanh là nói từ trên tánh. Chúng ta tu hành là để chứng tánh, là để kiến tánh. Kiến tánh thì không thể chấp tướng, là cần không trụ tướng pháp, không được phép trụ ở trên tướng. Trụ tướng là phàm phu. Trụ tướng chính là tạo nghiệp. Bạn độ chúng sanh, cái tướng này là thiện. Nghiệp bạn tạo là nghiệp thiện. Quả báo của nghiệp thiện ở ba đường thiện, không thể ra khỏi luân hồi. Cho nên tất cả việc thiện bạn làm mà không trụ tướng, cái bản lĩnh này là cao siêu rồi. Lại nói không trụ vào tất cả pháp mà hành các pháp bố thí, là nên không trụ tướng phi pháp vậy. Tướng phi pháp là không. Chúng ta duy trì mãi tâm thanh tịnh, việc gì cũng không làm, có được không vậy? Không được. Tại sao không được vậy? Có thể không có dụng. Thế là tâm thanh tịnh, thể nhất định phải khởi tác dụng. Có thể không có dụng. Nói thật ra cái thể đó cũng không thanh tịnh. Tại sao không thanh tịnh vậy? Bởi vì họ trụ vào không. Ở trong tâm thanh tịnh không có không, cũng không có. Hai bên có không đều không có. Cẩn dịch Viên Đạt Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.